まだ青いわね。Eddie đang nổi giận sẽ lan cấp, giúp bạn ăn chocolate, có thể giúp bạn tăng cấp tế.
chức để chuẩn bị phần thưởng cho đấu sĩ có thể dùng mảnh để ghép hoặc tăng sao cho đấu sĩ. Sau khi tăng sao, đấu sĩ sẽ mở khóa kỹ năng mới. Có thể vào giao diện kỹ năng, tăng cấp kỹ năng cho đấu sĩ, chuẩn bị phần thưởng cho các đấu sĩ xuất sắc. Hãy tiếp tục hoàn thành cốt truyện chính tuyến, giành chiến thắng trong từng trận đấu. Bây giờ hãy kích hoạt sức mạnh thần khí. Mở khóa thần khí, triệu hồi Kusanagi. Thắp sáng điểm hồn, kích hoạt sức mạnh của Kusanagi.